trước đến nay, ngành ngân hàng luôn là một trong những trụ cột chính của nền kinh tế quốc gia, đóng góp vô cùng quan trọng trong việc cung ứng nguồn vốn cũng như là tác động không nhỏ đến việc tăng trưởng chung của thị trường. Tuy nhiên là trong cái bối cảnh là mặt bằng lãi suất đang dần thay đổi như hiện tại, thì liệu nó có những cái tác động như thế nào tới các hoạt động chung của ngân hàng, và các ngân hàng đang đứng trước những cái cơ hội và thử thách ra sao? Thì để giải đáp những thắc mắc này, trong buổi phát sóng ngày hôm nay, tôi là Thúy Huyền rất vui được quay trở lại với quý nhà đầu tư, và đặc biệt cùng đồng hành với tôi ngày hôm nay đó chính là anh Công Nguyên, chuyên viên phân tích cấp cao đến từ công ty chứng khoán Mirasec Việt Nam. Em chào anh Nguyên. Chào Huyền, chào quý nhà đầu tư. Trong quý 3 em nhận thấy là tăng trưởng tín dụng đã cho một cái sự chậm lại rồi, thì cho tới quý tư hiện tại là em thấy là đã có dấu hiệu là gia tốc trở lại. Thì anh Nguyên có thể cập nhật cụ thể hơn về cái xu hướng tăng trở lại này được không ạ? Nó tác động nó tới từ đâu, và cũng như cái nhóm ngân hàng cụ thể nào đang dẫn dắt được cái tăng trưởng tín dụng chung của cả ngành? Tăng trưởng thường thì trong quý 3 nó sẽ chậm hơn, chậm lại một chút do quý 4 mới là quý cao điểm giải ngân của các ngân hàng thương mại. Thì tăng trưởng tín dụng trong quý 3 tăng trưởng có phần chậm lại, là mở rộng đâu đó khoảng 3%. Tuy nhiên thì trong tháng 10 và tháng 11 là tăng là lần lượt là khoảng 1,3% và 1,7%. Đưa cái số tăng trưởng tín dụng lũy kế đến cuối tháng 11 là khoảng 16,6% so với mức đầu năm, là mức gần như là cao kỷ lục trong lịch sử, cũng như là đây là đã vượt quá cái mục tiêu ban đầu của ngân hàng nhà nước đề ra đầu năm là khoảng 16%. Còn về cái nhóm dẫn dắt thì trong 9 tháng đầu năm thì khối ngân hàng niêm yết tiếp tục là cái nhóm tăng trưởng vượt trội hơn với khoảng là 14,6%, cao hơn cái mức tăng trưởng chung là khoảng 13,4%. Còn về tăng trưởng thì nó sẽ có sự phân hóa giữa các ngân hàng. Thì dẫn dắt vẫn là nhóm các ngân hàng tư nhân lớn, ví dụ như VPBank thì họ tăng đâu đó là 28,5%, MB thì tăng khoảng là 18,5%, Techcom thì họ tăng khoảng 17,9%. Còn HD thì năm nay có vẻ họ chậm lại hơn một chút, là tăng trưởng 9 tháng đâu đó khoảng 11,4% do họ bán một cục dư nợ khá lớn, khoảng trên 20.000 tỷ sang cho Vietcombank, thì ghi nhận tín dụng của họ chỉ tăng khoảng 11,4%. Còn về nhóm ngân hàng quốc doanh thì chỉ có CTG là ghi nhận mức tăng trưởng cao hơn của ngành là khoảng 15,6%. Trong khi đó thì Vietcom và BID thì tăng khoảng 12,4% và 8,8%. Mặc dù cái quý 4 thì chúng ta chưa có số cụ thể của các ngân hàng, tuy nhiên thì mình có thể nhìn vào cái xu hướng lãi suất khi mà các ngân hàng họ bắt đầu họ tăng lãi suất để tăng huy động thì có nghĩa là họ đã có nhu cầu để giải ngân thì họ mới tăng. Thì những cái ngân hàng mà chúng ta có thể thấy họ tăng lãi suất gần đây như là HD, VB, MB hay là Techcom, hoặc là mới gần đây nhất thì ACB cũng bắt đầu tăng lãi suất, thì chứng tỏ là các ngân hàng này cũng sẽ tăng trưởng tín dụng khá là tốt trong quý cuối năm. Như anh đề cập thì cho tới hiện tại thì năm 2025 là ghi nhận một cái mức tăng trưởng tín dụng kỷ lục. Thì anh Nguyên đánh giá như thế nào về cái mức tăng trưởng này, thì liệu nó có bền về sau hay không, và dự phóng của anh cho tăng trưởng cả năm 2025 và xu hướng cho năm 2026? Trước hết thì dự báo tăng trưởng tín dụng cho cả năm 2025 phòng vẫn duy trì cái mức tăng trưởng dự phóng đâu đó khoảng gần 17%. Vì nói chung là những cái giai đoạn mà họ đẩy tín dụng trong 9 tháng hoặc là tháng 10, tháng 11 thì những cái phân khúc mà họ tăng trưởng là không phải cái phân khúc trọng tâm của họ, mà có một cái phần không nhỏ là họ đẩy tín dụng nhanh để hoàn thành cái mục tiêu. Thì anh kỳ vọng là những cái ngân hàng họ sẽ bắt đầu họ giải ngân vào, họ luân chuyển cái dòng vốn của tín dụng sẽ sang những cái phân khúc mà mang lại lợi nhuận tốt hơn cho ngân hàng, thì nó tăng trưởng sẽ bền vững hơn. Còn dự phóng cho năm 2026 thì tăng trưởng tín dụng kỳ vọng đâu đó đạt khoảng trên 13%, gần 14%. Bởi vì mức 2025 có thể coi là một mức gọi là cao, gần như cao nhất trong vòng hơn 10 năm trở lại đây, thì nó tạo ra một cái mức nền khá là cao. Ngoài ra thì cái dòng tín dụng nó sẽ chảy vào những cái phân khúc mà gọi là khá là rủi ro, thì vì vậy thì anh kỳ vọng là cái tín dụng sẽ bắt đầu chậm lại và hướng đến những cái phân khúc tín dụng mà nó thúc đẩy kinh tế tốt hơn, chứ không phải là chỉ chảy vào những cái ngành như bất động sản. Về phân khúc khách hàng thì trong 2 năm trở lại đây,
thì nhóm khách hàng doanh nghiệp là cái nhóm liên tục thu hút được cái dòng vốn tín dụng, trong khi đó là nhóm khách hàng cá nhân thì lại khá là trầm lắng hơn. Thì anh Nguyên có thể chia sẻ thêm về cái tình hình hiện tại cũng như là cái xu hướng dịch chuyển nhu cầu tín dụng giữa hai nhóm này trong thời gian tới sẽ như thế nào? Nó sẽ vẫn như vậy hay là sẽ cho thấy một sự thay đổi rõ rệt hơn? Cái xu hướng tăng trưởng tín dụng giữa các phân khúc khách hàng á, thì bắt đầu từ cuối 2022, khi mà bắt đầu lãi suất gia tăng thì cái nhóm khách hàng cá nhân là cái nhóm đầu tiên bị ảnh hưởng bởi cái môi trường lãi suất. Thì vì vậy thì cái nhu cầu tín dụng của nhóm này là thấp hơn so với nhóm khách hàng doanh nghiệp. Tuy nhiên thì bắt đầu sẽ bước sang 2025 thì khi mà kinh tế bắt đầu hồi phục, trong giai đoạn hồi phục á, thì khách hàng cá nhân cũng bắt đầu hồi phục, và đặc biệt là chúng ta có thể ghi nhận là tại các ngân hàng quốc doanh thì cái tăng trưởng của khách hàng cá nhân của họ cũng duy trì là khá là tốt, cái tỷ trọng liên tục mở rộng. Ngoài ra thì một số ngân hàng tư nhân lớn như là Techcom hoặc là HD Bank thì họ cũng có một cái danh mục khách hàng cá nhân khá là ổn định. Ngoài ra thì họ cũng cho vay đòn bẩy, là cho vay đòn bẩy chứng khoán khá là nhiều. Vì vậy thì cũng thúc đẩy được cái tăng trưởng của cái nhóm khách hàng cá nhân. Như vậy là có thể kỳ vọng là cái sự tăng trưởng của hai bên nó sẽ cân bằng giữa doanh nghiệp và cá nhân trong thời gian tới. Còn đối với mảng ngân hàng đầu tư và thị trường trái phiếu doanh nghiệp thì bên phòng phân tích có những nhận định như thế nào anh? Nhìn vào cái số liệu mà phát hành trái phiếu doanh nghiệp trong quý 3 năm 2025 thì tổng lượng phát hành là giảm khoảng đâu đó 19%, là chủ yếu là do các ngân hàng, các tổ chức tín dụng họ giảm phát hành là khoảng 31%, trong khi đó thì phát hành từ phía nhóm bất động sản vẫn ở mức ghi nhận mức tăng là khoảng 36%. Tuy là tăng trưởng vẫn ổn nhưng mà còn khá là thấp và còn nhiều dư địa trong cái thời gian tới. Và lợi suất trái phiếu doanh nghiệp bình quân tăng tương đối là mạnh, là khoảng 49 điểm cơ bản so với quý 2, hoặc là tăng khoảng 58 điểm cơ bản so với lại cùng kỳ. Điểm chính là bởi vì cái lãi suất phát hành từ cái nhóm mà tổ chức tín dụng gia tăng, khi mà cái nguồn cung trên thị trường của cái nhóm này trong 9 tháng đầu năm là tăng. Vì vậy thì cái lợi suất từ phía mà thị trường yêu cầu nó sẽ gia tăng. Còn về kênh trái phiếu bất động sản thì sau cái giai đoạn tắc nghẽn từ 2022 thì khiến một phần lớn dư nợ của các trái phiếu bất động sản để di chuyển qua, họ cơ cấu lại sang cho họ đi vay từ phía các ngân hàng. Vì vậy thì nhìn chung thì cái danh mục đầu tư của các ngân hàng là giảm. Tuy nhiên thì cái rủi ro tập trung mà mọi người hay nói đến thì lại gia tăng, bởi vì những cái dư nợ trước đây là trái phiếu thì nắm một phần bởi các ngân hàng, nhưng mà ngoài ra thì cũng có những cái người nắm giữ, những cái nhà đầu tư khác giống như là bảo hiểm hoặc là những cái nhà đầu tư riêng lẻ, thì hiện tại là họ đã luân chuyển sang hết cho dư nợ sang cho các ngân hàng. Vì vậy thì anh kỳ vọng là triển vọng đầu tư, ngân hàng đầu tư của các ngân hàng sắp tới họ sẽ bắt đầu gia tăng khi mà doanh nghiệp bất động sản tài chính họ ổn định hơn, thì họ sẽ bắt đầu là họ có thể gia tăng phát hành. Nhân tiện đây em nghe anh Nguyên có chia sẻ về lãi suất của trái phiếu, thì gần đây thị trường cũng đang khá xôn xao về việc các mốc lãi suất khác của ngân hàng như anh đề cập trước đó đã đang gia tăng rồi. Thì nhờ anh cập nhật giúp là quý nhà đầu tư cụ thể hơn về là cái lãi suất cho vay cũng như là xu hướng chung sắp tới của lãi suất. Về lãi suất cho vay thì chúng ta có thể theo dõi cái lãi suất của các ngân hàng công bố. Thì trong quý 3 nếu mà chúng ta tính trung bình thì lãi suất cho vay của các ngân hàng giảm đâu đó khoảng gần 40 điểm cơ bản so với cuối năm 2024. Tuy nhiên thì nó sẽ khác với các quý trước. Thì theo mà anh thống kê thì đa phần các ngân hàng trong cái quý trước thì họ đều giảm cái lãi suất cho vay chung bình quân. Tuy nhiên thì cái quý 3 một vài ngân hàng họ có công bố sớm cái lãi suất bình quân của tháng 10 tháng 11 thì lãi suất bắt đầu để gia tăng trở lại rồi. Kỳ vọng trong giai đoạn tới thì cái lãi suất cho vay này được các ngân hàng chia sẻ là họ sẽ dự phóng là tăng đâu đó khoảng 50 đến 70 điểm cơ bản trong khoảng quý 4 năm 2025 và nửa đầu năm 2026. Với anh Nguyên đánh giá cái việc mà tín dụng trong giai đoạn cuối năm là gia tốc mà để về đích, thì ở cái mặt tích cực là mang cái yếu tố là thúc đẩy nền kinh tế. Tuy nhiên là điều này liệu có dẫn đến những cái rủi ro về thanh khoản về sau như thế nào? Khía cạnh huy động tiền gửi nó đang diễn biến như thế nào?
Như chúng ta cũng thường theo dõi á, thì cái lãi suất huy động của các ngân hàng trước đây á, bắt đầu từ trước tháng 10 á, nó rất là thấp, và hiện tại kể cả sau khi gia tăng đâu đó khoảng 30 đến 40 điểm cơ bản, thì nếu chúng ta so lại với cái giai đoạn mà kinh tế phát triển ổn định và không có quá nhiều yếu tố bên ngoài như trước 2020 á, thì hiện tại cái lãi suất huy động cũng đang rất là thấp, cũng còn rất là thấp, đâu đó khoảng hơn 200 điểm cơ bản so với cái giai đoạn trước. Thì nhằm mà huy động được tốt hơn á, thì các ngân hàng kỳ vọng sẽ họ sẽ gia tăng thêm đâu đó khoảng 60 đến 100 điểm cơ bản để huy động được cái dòng tiền gửi từ cư dân. Vừa rồi anh Nguyên cũng có đề cập tới là các ngân hàng đang phụ thuộc nhiều vào các kênh huy động thay thế, thì điều này tác động đến cái diễn biến lãi suất như hiện tại, đúng không anh? Và anh có thể chia sẻ chi tiết hơn là nó tác động như thế nào và vào các khía cạnh nào không ạ? Trong cái giai đoạn trước á, thì năm 2024 á, thì các ngân hàng họ huy động khá là nhiều từ cái kênh gọi là kênh chứng chỉ tiền gửi và phát hành giấy tờ có giá là cái trái phiếu doanh nghiệp á. Tuy nhiên thì năm nay thì cái việc mà bởi vì khi mà họ huy động từ những cái kênh này thì thường họ sẽ phải trả cái mức lãi suất cao hơn và kéo dài hơn. Tuy nhiên thì nếu mà khi mà họ sử dụng kênh này quá nhiều á, thì nó dẫn tới bị ảnh hưởng tới cái lợi nhuận của ngân hàng, là thu nhập thuần từ lãi vay. Thì họ gần đây thì họ lại bắt đầu huy động nhiều hơn từ kênh liên ngân hàng. Thì cái kênh liên ngân hàng này từ đầu năm đến giờ cái lãi suất là duy trì ở mức rất là cao, là khoảng trên 5%, là tương đương với cái mức huy động tiền gửi mà có kỳ hạn. Và tới khoảng tháng 10 và tháng 11 và đầu tháng 12 cái lãi suất này có nhiều lúc là đã trên ngưỡng 7%. Chúng ta có thể thấy là cái dấu hiệu này cho thấy là cái thanh khoản khá là căng tại các ngân hàng, và họ sẽ phải bắt đầu là gia tăng cái lãi suất huy động để huy động từ cái kênh tiền gửi cư dân, là cái kênh mà gọi là kênh huy động truyền thống của các ngân hàng. Nhắc tới lãi suất thì là một trong những tác nhân chính gây ảnh hưởng tới, thì em nghĩ đó chính là tỷ giá đi. Thì theo em theo dõi thì Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cũng đã cắt giảm 3 đợt lãi suất trong năm nay và kỳ vọng thêm là 2 đợt nữa trong năm sau, năm 2026. Thì cái việc này liệu tỷ giá trong nước có thể giảm bớt được một phần nào về áp lực không ạ? Chúng ta có thể thấy rất là rõ là cái vấn đề tỷ giá, đặc biệt là ở trên thị trường tự do, là cái áp lực về tỷ giá bắt đầu giảm rất khá là nhiều rồi. Bởi vì có những cái giai đoạn mà đỉnh điểm á, thì cái mức độ trượt giá của đồng Việt Nam so với cái đồng đô á, thì đâu đó là khoảng 10%. Tới hiện tại thì cái mức suy giảm chỉ còn đâu đó là khoảng 6 đến 7% thôi. Thì cũng như em nói á, là việc mà Fed họ cắt giảm lãi suất 3 lần, thì nhưng mà ở chiều ngược lại thì lạm phát của họ vẫn chưa giảm, thì thành ra cái lợi suất thực tế của Mỹ gọi là họ đang suy giảm. Vì vậy thì nó sẽ gọi là đỡ áp lực hơn cho Việt Nam. Ngoài ra thì cái lãi suất của chúng ta đang gia tăng mà lạm phát lại được kiểm soát. Vì vậy thì cái lãi suất Việt Nam nó lại khá là ổn định, lãi suất thật của Việt Nam khá là ổn định. Vì vậy thì nếu mà chẳng hạn như trong kịch bản mà Fed họ tiếp tục cắt giảm 2 lần trong năm sau, thì chúng ta có thể tự tin là cái lãi suất, cái áp lực từ cái tỷ giá này là không quá lớn trong năm sau. Chỉ trừ một điểm là bởi vì chúng ta có thể hay nói tới là cái việc mà cái mức dự trữ ngoại hối của chúng ta thì ở mức đâu đó khoảng 80 tỷ đô, là chỉ xấp xỉ đâu đó là khoảng 3 tháng nhập khẩu. Thì cái việc mà nếu mà áp lực tỷ giá giảm thì rất có thể là cái ngân hàng nhà nước sẽ có động thái là mua tích trữ trở lại đô, thì nó sẽ gia tăng phần nào áp lực về tỷ giá. Tuy nhiên thì cái việc mà ngân hàng nhà nước mua chủ động thì nó sẽ tốt hơn là họ phải bị động, họ bán can thiệp. Vừa rồi chúng ta cũng đã hình dung được cái bức tranh tổng thể về sự lệch pha giữa tăng trưởng tín dụng và huy động. Thì vậy khi nhắc tới việc thanh khoản đang căng cứng tại các tổ chức tín dụng, thì cụ thể là thanh khoản ở đây là nói đến cái tiêu chí nào? Và anh có những cái nhận định nào về cái yếu tố này trong thời gian tới? Về các chỉ số thanh khoản thì thường ngân hàng nó sẽ có khá là nhiều chỉ số thanh khoản. Thì thanh khoản nhanh và cái tỷ lệ mà gọi là cho vay ngắn, huy động ngắn hạn, cho vay chung và dài hạn á, thì theo anh theo dõi thì nó không quá áp lực, vẫn duy trì trên mức gọi là ổn định, và có một cái bộ đệm rất là
tương đối ổn nên không cần quá gọi là chúng ta không cần quá lo ngại về những cái chỉ số này. Thì ngược lại thì cái việc mà huy động tăng trưởng thấp hơn so với tín dụng á, không chỉ trong năm 2024, 25 mà đã bắt đầu từ khoảng 2020 khi mà đầu tư bất động sản và những cái kênh đầu tư khác á, họ hấp dẫn hơn kênh tiền gửi á, thì đã hút một phần dòng tiền ra khỏi hệ thống. Thì vì vậy thì cái tỷ lệ gọi là tỷ lệ LDR là tỷ lệ cho vay trên huy động của hệ thống ngân hàng á, là được đẩy lên cái mức khá là cao. Hiện tại là đến cuối quý 3 là khoảng trên 80%. Và một số cái ngân hàng giống như những cái ngân hàng quốc doanh á, họ đi huy động với cái lãi suất rất là thấp khi mà họ cũng phải đẩy tín dụng để giống như là họ điều tiết cái lãi suất trên thị trường. Vì vậy thì họ vừa phải đẩy tín dụng nhưng mà ở chiều ngược lại thì họ lại không huy động được, nên nhiều ngân hàng như là BIDV hay là CTG, cái tỷ lệ mà LDR này thì nó đã được đẩy lên rất là gần cái mức trần là đâu đó khoảng 85%. Thì gần đây thì các ngân hàng quốc doanh em thấy cũng đã và đang có kế hoạch là tăng vốn để mà hỗ trợ được cái bộ đệm vốn của họ. Cái tình hình an toàn vốn tại các ngân hàng khác là như thế nào và liệu họ cũng có kế hoạch tương tự hay không? Về diễn biến mà tỷ lệ an toàn vốn là tỷ lệ K trong quý 3 thì nhìn chung ở mặt chung thì tỷ lệ K tại các ngân hàng cải thiện nhẹ trong quý 3 nhờ là lợi nhuận của họ tăng trưởng khá là tốt trong kỳ. Còn xét riêng về từng khối thì khối ngân hàng tư nhân luôn duy trì cái mức K này trên 12%, khá là cao, kể cả nếu mà phải tuân thủ theo cái tiêu chuẩn là thông tư 14 năm 2025 đến 2027 mới cần phải áp dụng, thì những cái ngân hàng này chia sẻ là họ vẫn đạt những cái tiêu chí an toàn theo cái thông tư mới. Còn ngược lại thì ở khối ngân hàng quốc doanh thì K tuy có phần thấp hơn, tuy nhiên thì vẫn hoàn thành những cái tiêu chí gọi là những cái quy định hiện tại, và họ cũng có một số phương án hoặc là những cái dư địa để họ gia tăng cái tỷ lệ an toàn vốn trong thời gian tới thông qua cái thị trường vốn, thì là họ có thể phát hành thêm hoặc là bán vốn cho các nhà đầu tư tổ chức nước ngoài. Với cái tình hình vĩ mô bên ngoài đang khá là biến động, thì trong khi tín dụng nội địa lại bắt buộc phải tăng tốc như vậy, thì liệu là chất lượng tài sản của các ngân hàng thương mại nó có gặp vấn đề gì không ạ? Nhờ cái môi trường mà lãi suất thấp thì cái tỷ lệ nợ xấu là nợ từ nhóm 3 đến nhóm 5 của các ngân hàng là họ bắt đầu là giảm liên tục từ trong năm 2025, và đặc biệt là từ quý 1 2025 là giảm về đâu đó chỉ còn khoảng 2%, thấp hơn nhiều so với cái giai đoạn mà giữa năm 2024 và giảm mạnh so với quý 1 năm 2025. Còn nếu mà xét riêng về từng ngân hàng thì bởi vì nợ xấu thường nó sẽ phát sinh theo gọi là các nhóm khách hàng, như là cái nhóm khách hàng mà bán lẻ thì là những khách hàng cá nhân, thì nợ xấu của họ sẽ phát sinh nhanh hơn so với khách hàng doanh nghiệp. Thì theo cái dữ liệu mà một vài ngân hàng có chia sẻ thì cái tỷ lệ nợ xấu của nhóm khách hàng cá nhân lại bắt đầu là giảm từ quý 2 rồi, cho chúng nó có thể tự tin là cái nợ xấu hiện tại đang rất là ổn định và có xu hướng giảm. Đó là câu chuyện khi mà lãi suất đang ở mức thấp, nhưng mà trong quý tư này thì lãi suất đã có dấu hiệu là tăng trở lại rồi, thì cái việc tăng này có ảnh hưởng xấu đến cái chất lượng tài sản của các ngân hàng thương mại trong quý này và cũng như là năm 2026 không ạ? Thông thường thì cái việc mà tăng lãi suất thì không chỉ ở phía khách hàng đâu mà ở cả phía ngân hàng nữa, bởi vì khi mà họ quyết định tăng lãi suất thì họ sẽ phải cân đối giữa cái việc mà nợ xấu có phát sinh và họ phải cái chi phí liên quan đến trích lập dự phòng là bao nhiêu. Họ sẽ phải cân đối giữa cái việc mà họ thu chi là họ thu lại từ lãi, hoặc là họ phải chi ra để trích lập dự phòng. Ngân hàng cũng sẽ phải cân đối cái việc mà họ liệu có tăng và họ sẽ phải tăng cho phù hợp. Ngoài ra thì chúng ta có thể nhìn lại, nếu mà so về quá khứ thì cái lãi suất hiện tại, nếu mà kể cả trong cái trường hợp mà tăng khoảng 50 đến 70 điểm cơ bản so với những cái ngân hàng mà họ kỳ vọng tăng lãi suất, thì cái lãi suất hiện tại vẫn thấp hơn nhiều so với cái giai đoạn 2018-2019. Như anh đề cập thì cái tỷ lệ nợ xấu liên tục được cải thiện,
nhưng mà vẫn có những cái lo ngại nhất định khi mà cái lãi suất nó tăng vượt mức kỳ vọng. Thì vậy cái tỷ lệ bao phủ nợ xấu sẽ có những cái diễn biến như thế nào và liệu rằng nó có phù hợp trong thời gian tới nữa hay không? Cái tỷ lệ bao phủ nợ xấu này bởi vì họ cũng biết là một khi mà tăng lãi suất thì nó sẽ có ảnh hưởng tương đối tới cái chất lượng danh mục của họ, bởi vì vậy thì các ngân hàng đã rất là chủ động khi mà họ gia tăng cái bộ đệm dự phòng này. Đến cuối quý 3 thì cái tỷ lệ trung bình này của ngành đâu đó là khoảng 80%, tăng khoảng 4,6% điểm phần trăm so với quý 2 và tăng khoảng 1,3 điểm phần trăm so với cùng kỳ. Và những cái ngân hàng mà trước đây trong quý 1 và quý 2 á, cái tỷ lệ này bị thấp một tí là do họ phải duy trì cái tăng trưởng lợi nhuận dương. Vì vậy thì họ trích lập hơi ít, thì trong quý 3 họ cũng bắt đầu tăng trích lập trở lại để gia tăng cái bộ đệm dự phòng này, như là Techcom hay ICB hay CTG là nhìn họ là đang đưa cái mức bao phủ nợ xấu này về cái mức mà gọi là mức an toàn. Về bức tranh chất lượng tài sản của các ngân hàng thương mại thì vẫn khá là tích cực. Nhưng mà ở khía cạnh này thì anh có những cái lưu ý nào dành cho nhà đầu tư không ạ? Nếu mà chúng ta lưu ý thì chúng ta có thể nhìn về mặt tỷ lệ, thì nợ xấu phát sinh mới giảm mạnh trong quý 3 cũng như là trong 9 tháng đầu 2025. Trong quý 3 cái lượng phát sinh mới của 27 ngân hàng niêm yết là chỉ khoảng 24.000 tỷ, là giảm khoảng 17% so với quý 2 và giảm khoảng 61% so với quý 1 năm 2025. Thì cái tỷ lệ hình thành nợ xấu mới thì hiện chỉ còn là khoảng 0,17%, là thấp hơn nhiều so với những cái giai đoạn trước đây. Thì cái tỷ lệ này có thể là kỳ vọng là chạm đáy rồi, và có thể là gia tăng theo cái xu hướng mà lãi suất tăng thì có thể tăng nhẹ trong thời gian sắp tới. Vì vậy thì chúng ta cũng nên theo dõi sát sao với cái tỷ lệ này để coi thử là cái phản ứng của nền kinh tế hoặc là phản ứng của chất lượng tài sản của các ngân hàng nó diễn biến như thế nào. Vậy anh Nguyên có thể chia sẻ thêm về các loại chi phí của ngân hàng mà đáng cần chú ý không ạ? Vì khi nhắc tới ngân hàng thì họ sẽ quan tâm thứ nhất là thu nhập thuần từ các hoạt động cốt lõi, hay gọi cụ thể hơn là cái chỉ số NIM á. Và của ngành thì có chịu được áp lực gì từ môi trường lãi suất thấp và kỳ vọng thay đổi như thế nào khi mà lãi suất nó tăng trở lại? Như anh có chia sẻ là khi mà các ngân hàng họ không đi huy động được từ kênh tiền gửi thì họ phải đi huy động từ những kênh khác. Thường lãi vay nó sẽ dựa trên cái lãi suất huy động mà nó điều chỉnh cho phù hợp. Tuy nhiên thì họ phải đi huy động từ những cái kênh khác, nên cái NIM liên tục chịu áp lực trong vòng 2 năm trở lại đây. Thì cái NIM trong quý 3 thì họ vẫn chịu áp lực thu hẹp đâu đó khoảng là 4 điểm cơ bản. Tuy nhiên thì cái mức độ thu hẹp 4 điểm cơ bản là giảm khá là nhiều so với 2 quý trước. Thì trong 9 tháng cái mức giảm NIM của các ngân hàng niêm yết là giảm đâu đó khoảng 20 điểm cơ bản. Tuy nhiên thì bởi vì chúng ta có thể nhìn là cái mức độ suy giảm đã giảm rồi, và các ngân hàng sẽ phải chúng ta có thể nhìn là lãi suất huy động tăng thì lãi suất cho vay cũng sẽ họ cũng bắt đầu điều chỉnh gia tăng rồi. Thì cái kỳ vọng là huy động từ cái kênh tiền gửi nó ổn định hơn là họ phải đi vay những cái kênh giống như liên ngân hàng hoặc là chứng chỉ tiền gửi hoặc là trái phiếu, thì họ không thể nào mà chuyển một phần cái lãi suất đó sang cho khách hàng. Thì hiện tại thì nếu mà họ huy động từ cái kênh tiền gửi thì cái phần mà gia tăng sẽ chuyển hóa qua cho khách hàng, thì cái thu nhập NIM của các ngân hàng sẽ ổn định hơn, và kỳ vọng là một vài ngân hàng thì sẽ có thể cải thiện NIM trong quý 4, và đa phần các ngân hàng NIM của các ngân hàng sẽ ổn định và cải thiện nhẹ trong nửa đầu năm 2026. Thì trái với cái xu hướng là biên lãi thuần có phần là không khả quan lắm, nhưng mà lại cái lợi nhuận của ngành ngân hàng trong 9 tháng 2025 thì cực kỳ là tích cực luôn. Anh có thể chia sẻ cho em là cái động lực nó đến từ đâu không ạ? Cái lợi nhuận đặc biệt trong quý 3, lợi nhuận của các ngân hàng nhìn rất là tích cực, tăng trưởng lợi nhuận toàn khối đâu đó khoảng là gần 25%. Thì tất cả các cấu phần như là tăng thu từ lãi vay hay là thu từ dịch vụ hay là thu khác đều tăng trên 2 chỉ số. Tuy nhiên thì nổi bật nhất là cái thu nhập từ dịch vụ là tăng khoảng 19,4%. Thì như mọi người cũng hay nói là khi mà trong cái nửa sau của năm 2024 là chúng ta có sự thay đổi khi mà các ngân hàng phải hạch toán các gọi là lãi suất liên quan đến phát hành các thư tín dụng, thư bảo đảm tín dụng LC thì
cái thu nhập này phải chuyển qua là thu nhập thành thu nhập lãi vay chứ không phải để bên thu nhập dịch vụ nữa, thì thành ra nó ảnh hưởng tiêu cực đến cái nguồn thu từ dịch vụ. Tuy nhiên thì qua quý 3 năm 2025 á, là đã làm gọi là bình thường mới rồi, thì bắt đầu cái thu nhập dịch vụ nó tăng trưởng tích cực trở lại, thì qua đó là thúc đẩy lợi nhuận. Ngoài ra thì cái thu khác, đặc biệt là thu từ giao dịch ngoại hối cũng như là thu từ trái phiếu hoặc là thu nhập từ thu hồi nợ xấu cũng tăng rất là tích cực, đâu đó khoảng gần 38%, là cái động lực chính cho tăng trưởng lợi nhuận của ngân hàng. Thì với kết quả khả quan như thế này trong 9 tháng thì liệu là cái tăng trưởng lợi nhuận nó vẫn sẽ duy trì được trong giai đoạn cuối năm nay và cả năm 2026 không? Về triển vọng lợi nhuận của các ngân hàng trong quý 4 năm 2025 thì phòng đang dự phóng là có thể là giảm tốc, bởi vì một vài yếu tố như là cái nền năm 2024, quý 4 năm 2024 tức là tương đối cao. Ngoài ra thì cuối năm 2024 có rất là nhiều nguồn thu gọi là bất thường và khá là cao, là đặc biệt là từ thu hồi nợ xấu, và cái nguồn này cũng tương đối là khó dự phóng, không nên phòng cũng đang hiện tại tương đối là thận trọng trong cái dự phóng lợi nhuận trong quý 4 năm 2025. Ngoài ra thì nhiều ngân hàng mặc dù cái tỷ lệ bao phủ nợ xấu của các ngân hàng liên tục cải thiện trong các quý của năm 2025, tuy nhiên thì cũng còn một khoảng cách nhất định so với những cái mức mà họ thường duy trì so với cái giai đoạn trước đây. Thì phòng kỳ vọng là họ sẽ gia tăng trích lập để đưa vào cái mức an toàn trước khi mà có một cái đợt gia tăng lãi suất. Mặc dù cái việc mà gia tăng lãi suất có thể là trong tầm kiểm soát, tuy nhiên thì cái việc mà ổn định chất lượng tài sản cũng tương đối là phù hợp, chiến lược tương đối phù hợp trong giai đoạn hiện tại. Còn về năm 2026 thì lợi nhuận dự báo của phòng cho các ngân hàng trong nhóm theo dõi là tăng đâu đó khoảng 18%, chủ yếu là nhờ thu nhập lãi thuần tăng khoảng 19,3%. Mặc dù tăng trưởng tín dụng của dự phóng của phòng cho năm 2026 không có tích cực như năm nay, chỉ đâu đó khoảng 13% thôi. Tuy nhiên thì cái NIM phục hồi thì sẽ giúp cho cái việc mà thu nhập từ lãi vay nó sẽ tăng tích cực hơn là tăng trưởng tín dụng. Theo như những gì anh Nguyên chia sẻ từ đầu tới giờ thì là cái tăng trưởng lợi nhuận của ngành ngân hàng rất là tích cực. Nhưng mà trên thị trường cổ phiếu thì cổ phiếu ngân hàng lại không quá nổi trội so với thị trường chung và các nhóm ngành khác. Thì anh Nguyên có nhận định gì về vấn đề này? Và theo anh là với những cái thay đổi dự kiến sắp tới trên thị trường cổ phiếu có thu hút lại được sự chú ý của các nhà đầu tư không? Trước hết thì về mặt cơ bản đi, thì lợi nhuận của các ngân hàng tăng trưởng có thể nói là không bằng những cái thị trường chung. Chẳng hạn như trong quý 3 thì lợi nhuận của ngân hàng chỉ tăng khoảng 24,6%, trong khi cả thị trường chung thì tăng 41,8%. Tuy nhiên thì sẽ có hai vấn đề là nếu mà chúng ta nhìn lại cái xu hướng tăng trưởng lợi nhuận của ngành thì nó sẽ rất là ổn định, luôn luôn tăng trưởng dương. Trong khi đó là những cái doanh nghiệp khác trên sàn thì có năm như năm 2024 có thể là tăng trưởng âm. Nên vì vậy thì nó không chỉ tạo ra cái nền năm 2024 là cao so với năm 2025. Ngoài ra thì những cái tăng trưởng lợi nhuận của các doanh nghiệp niêm yết thì nó cũng bị tác động phần nào bởi nhiều yếu tố, như những cái doanh nghiệp khác họ có nhiều cái nguồn thu gọi là nguồn thu không thuần túy, nguồn thu bất thường, giống như là định giá lại tài sản hay bán tài sản. Thì những cái nguồn thu đó gọi là những nguồn thu có thể lặp lại và cũng có thể là không lặp lại, nó sẽ không ổn định giống như ngành ngân hàng. Thì vì vậy thì anh nghĩ ở mặt cơ bản thì ngành ngân hàng vẫn tương đối là tích cực so với phần chung. Còn về việc thu hút dòng tiền thì ngân hàng vẫn là ngành khá là thu hút dòng tiền khi mà tăng trưởng, mặc dù là không có tăng trưởng quá vượt trội so với giống như những năm trước đây. Tuy nhiên thì cái mức tăng của họ vẫn là của ngành thì vẫn tương đương, và đặc biệt là cái nhóm ngân hàng tư nhân họ vẫn tăng trưởng tốt hơn, nhờ cái lợi nhuận của họ tăng trưởng tốt hơn. Trong khi đó thì cái chỉ số của ngành thì bị kéo xuống một phần bởi cái nhóm ngân hàng quốc doanh, thì bởi vì họ tăng trưởng không cao, họ tăng trưởng tín dụng thì cao đó, nhưng mà cái lợi nhuận của họ bị áp lực bởi vì mà họ phải trích một phần lợi nhuận để hỗ trợ nền kinh tế. Thì cái chỉ số của ngành thì bị ảnh hưởng bởi nhóm này. Thì còn về triển vọng sắp tới thì anh vẫn kỳ vọng là cái nhóm này sẽ vẫn hút được dòng tiền, bởi vì họ duy trì được cái yếu tố cơ bản là tăng trưởng tích cực nè, tăng trưởng dương, và ngoài ra thì
những cổ phiếu ngân hàng vẫn là cái nhóm mà có thể hấp thu được cái nguồn vốn lớn. Và câu hỏi cuối cùng của buổi phát sóng ngày hôm nay cũng là câu hỏi được nhiều nhà đầu tư quan tâm nhất, đó chính là theo phân tích của Phòng, những cổ phiếu nào trong ngành đáng để xem xét đầu tư ạ? Ngành ngân hàng thì anh nghĩ sẽ phù hợp với những nhà đầu tư gọi là có phần dài hạn hơn một tí, bởi vì ngành ngân hàng thì nó sẽ không có biến động quá nhiều so với thị trường. Riêng về ngành ngân hàng thì quý 4 dự kiến sẽ tăng trưởng có phần chững lại, thì có thể là có áp lực điều chỉnh, nên chúng ta có thể bắt đầu tham gia hoặc là đánh giá hoặc là tham gia tại vùng điều chỉnh. Còn cái nhóm ngân hàng mà theo quan điểm của Phòng là hiện tại đang hấp dẫn, thì cái nhóm ưu tiên hiện tại là các ngân hàng mà có phần gọi là chiến lược mở rộng thận trọng hơn một tí. Bởi vì như anh cũng chia sẻ trong buổi nói chuyện ngày hôm nay á, thì xu hướng lãi suất là có thể tăng, và tăng ở mức là có kiểm soát. Tuy nhiên thì cái việc tăng nó sẽ, cái đó là gọi là kỳ vọng, nhưng mà xu hướng tăng tới bao nhiêu thì sẽ phụ thuộc vào diễn biến thực tế. Ngoài ra thì những cái ngân hàng mà có phần thận trọng thì cái chất lượng tài sản của họ sẽ không bị ảnh hưởng trong những cái giai đoạn mà gia tăng lãi suất. Ngoài ra thì những cái ngân hàng này á, như ACB, MB hay là Vietcom á, thì tăng trưởng tín dụng của họ trong 1-2 năm trở lại đây á, thì không quá cao, thì họ sẽ không bị khóa vào những cái khoản vay mà có lợi suất thấp. Cái nhất là sẽ không bị ảnh hưởng quá nhiều về mặt chất lượng tài sản. Ngoài ra thì họ sẽ có dư địa tăng trưởng tốt hơn trong những năm sau. Còn ngược lại thì nếu mà chọn những cái phương án rủi ro hơn một tí thì Techcom hay VB hoặc là Sacom cũng là những cái ngân hàng mà cũng khá là thú vị để theo dõi, khi mà nếu mà lãi suất tăng ở trong mức kỳ vọng thì những chất lượng tài sản của họ sẽ không bị quá ảnh hưởng, nhưng mà cái danh mục của họ sẽ khá là hưởng lợi khi mà đa phần là cho vay bất động sản, thì cái lợi suất của nhóm này rất là tích cực. Xin cảm ơn anh Nguyên với những chia sẻ rất là sâu sắc và cụ thể. Đi qua buổi trao đổi ngày hôm nay là mong quý nhà đầu tư sẽ có được một cái nhìn tổng quan cụ thể hơn về một bức tranh ngân hàng toàn diện, khi mà cái mặt bằng lãi suất và vĩ mô đang có những thay đổi cụ thể, từ là việc lãi suất đến huy động vốn cũng như là chất lượng tài sản và các tỷ lệ an toàn. Có thể thấy là mặt bằng về tăng trưởng tín dụng cũng khá là tích cực, và ngành ngân hàng vẫn là một ngành trụ cột của nền kinh tế. Tuy nhiên vẫn sẽ có những sự phân hóa rõ nét trong nhóm ngành này, thì yêu cầu là quý nhà đầu tư cần phải có những cái nhìn sâu sắc hơn về nội lực cũng như là cái chiến lược của từng ngân hàng. Hy vọng là qua những cái chia sẻ vừa rồi thì sẽ mang lại cho quý nhà đầu tư những cái góc nhìn cân bằng và thực tế hơn của nhóm ngành ngân hàng này trong cuối năm 2025 và xu hướng cho năm 2026, để từ đó xây dựng được một chiến lược đầu tư phù hợp với khẩu vị rủi ro của mình. Một lần nữa em cũng cảm ơn anh Nguyên đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay, và cũng cảm ơn quý vị nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi, và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong buổi phát sóng tiếp theo.